Cái nút New này thì nó sẽ hiện ra một cái bảng để chúng ta chọn một cái template, nhưng mà cái này thì chúng ta sẽ trong một cái dịp khác chúng ta sẽ nói rõ về cái việc này. Thế hiện giờ chúng ta sẽ mở một cái mô hình ra để chạy thử, và sau đấy thì sẽ xem là các cái tham số vật liệu nó thay đổi, che nắng và hướng thì sẽ làm ảnh hưởng như thế nào đến vấn đề năng lượng. Thì chúng ta sẽ mở cái mô hình có sẵn ra, các bạn đã chép rồi đấy ạ. Phần đây thì chúng ta không lưu cái hiện trạng làm việc bây giờ nữa mà nên ấn vào No. Slow down. Anh Vũ đi chậm lại để tất cả mọi người cùng thấy được là... Đây thì các bạn mở cái phần bạn nãy ra. Cái phần mà dữ liệu các bạn đã copy ấy, thì nó có cái tên là baseline model. Tất cả mọi người có theo kịp không ạ? Có ai không theo không ạ? Ai theo kịp thì giơ tay lên ạ. Okay. Không có được. Bạn có câu rồi mà. Có trong này gì? Không phải. You need a mouse. Thế là cái bàn này là... Is a mouse easier for you? It's easier because models. Okay. There you go. Baseline model. Yes. There you go. USB bị thiếu. Có một cái USB bị thiếu, không có cái baseline này. Có ai cần hỗ trợ không ạ? Why is hers not in color? It's a different version of the baseline model parts. We have some colored and some uncolored files here as well. Uncolored. Win bạn là win bao nhiêu nhỉ? Unit not working. This one. We might need some support here, Joe. Moment. This one needs support too. Có ai cần hỗ trợ thì mọi người có thể giơ tay lên ạ. Do you know why this is not? I think you should close this and restart it. It happened with something. It happened to me. Same thing. So I would. Thế thì bây giờ có khi là phải cài đặt lại. I would close this. Anh đóng cái này lại. So go here. Go to open. Anh mở lại, anh vào anh. No. Vào cái nút open yeah. Open. No. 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 Open again. Không nghiện, không chưa đây rồi. Không nghiện. Vũ said just now that probably OpenStudio was not installed successfully. He said so just now. Chính đấy. In that case, Chính là cái bạn ấy mở rồi đấy. Anh có thể cài đặt lại không? Cài đặt lại OpenStudio nhé. He already reinstalled. Baseline này file rất là nhẹ, có 7 KB. Cài đặt lại thêm lần nữa đi ạ. Không phải, Do you think it's the problem with the operating system? Không phải, không hiểu. Nó nhẹ hay không quan trọng, vì nó tư liệu của nó nằm đây. Có thể là cái này mình có bị thiếu rồi, có hay bị để cái này. Mấy cái này thì lên được. Thế thì cái baseline đấy là bị lỗi. And Lúc có mình bị lỗi. Anh Phong với bác kia nhờ anh hỗ trợ tí này. Ở đâu mấy ông kia cũng bị lỗi luôn.
Many laptops have virus. Oh. Oh. Có loại cái này. So some of you may have laptops with viruses causing problems. Một số máy của chúng ta có thể là gặp vấn đề vì bị virus ạ. I have no viruses on my machine. Lúc cài plugin là không hoàn thành. Hiện giờ còn máy nào còn vấn đề có thể giơ tay lên không ạ? Oh, we need help here. Yeah. But we're doing well. This is good. To get so many systems running this quickly is good. Anh Vũ ơi. Oh, it's a good motorcycle, but it's not the 4-story office building. What is it? It's is that a BSA or an HA? HS? Anh ơi, nguyên một hàng ở trên kia là không được nhé, vài đồng chí ở trên này là không được nhé. Có lỗi gì ở trong quá trình không cài plugin gì không? Video có rồi. Vâng, chị cũng học ạ. There, you got it. You go to here, left, one more. Here, there. Đồng chí này nói là chị mà không chị mà dùng chuột touch up thế này là rất khó. Như này là nó chạy bởi sớm muộn thì sẽ phải cái bước này. Còn cái bước này thì rồi về chưa xong hiện lên cái bảng đây. Bây giờ tạm thời dùng cái này. Cái kia mở được nhưng mà nó không nhận. Cái này đấy rồi. Anh Phong ơi, 3 đồng chí ở đây được Hiện luôn. Hiện cho cái lớp So we đây, mình phải open nữa. đến đâu là nó sẽ bị chống cái thành phần gì đấy là nó không hiện lên được. Bây giờ em như này chạy tiếp được, không chạy được. Thế thì bây giờ tạm thời quên cái này đi. Ta mở OpenStudio ra luôn. Mở cái này xong rồi mở cái file baseline ở trong đấy luôn. Có gọi được OpenStudio lên. Chúng ta đi tắt qua luôn. Có hai người này là chưa người cả thôi. Còn những người khác ok. Cái này là cái vào. Bây giờ em nhảy cóc một bước đi. now go to here. No, here. Go here. Học luôn trực tiếp bằng cái này luôn, để sớm muộn mình cũng nhảy đến đấy. Are we okay with most people? We still have problems. Okay, we are having Mở luôn cái OpenStudio ra xong rồi gọi. OpenStudio sometimes misbehaves like a small child. Sometimes it will do bad things. And we've had to simply reopen the file because the file did not open properly and we had to open it again.
Vâng, ở đây thì có một số bạn là máy tính thì còn hư đúng không ạ? Tức là chưa theo ý chúng ta. Thế thì nếu như mà có trường hợp như vậy thì trước hết chúng ta thử bước đầu tiên, đấy là chúng ta đóng lại và chúng ta mở lại phần mềm đấy ra. It's free software, Mở lại but cái tệp đấy ra. free software, and it's very good, but sometimes unstable. Đây là phần mềm miễn phí cho nên là mặc dù cũng có những lúc tốt nhưng nhiều khi nó cũng có những cái bất ổn nhất định. Yep. Yep. Some have tried to reinstall. Yeah. Còn một cách cuối cùng để cho các bạn có thể mở được cái phần này để chạy thì chúng ta nhảy cóc qua một bước, tức là chúng ta đóng setup lại và mở cái phần mềm OpenStudio ra, cái mà hình khối vuông ấy mà có chữ O ở trong ấy. Sau đấy thì mở luôn cái file baseline ra từ cái phần mềm đấy. Okay. While we're doing reinstalling with some people, I'd like to talk about what this building file is. Trong khi mà chúng ta còn đang cài đặt lại một số máy đấy ạ, thì tôi cũng muốn nói một chút về cái chi tiết của cái file về. So here on the roof is our dark lines, and each of the facades of the building has a thermal zone with diagonals. So this, let's say this is the south, this is the north, east, and west exterior zones that have, on each floor, they have window area and walls. Thế thì ở đây chúng ta có thể thấy là trên mái của công trình này thì có những cái đường phân cách này đúng không ạ? Thế thì đấy là được phân vùng, phân vùng nhiệt. Thế còn ở đây chúng ta có thể thấy là cái hướng này là chúng ta quyết định là north or south. This is south. Tức là đây là hướng nam, đây là hướng bắc, west. Đây là hướng tây, đây là hướng đông. Thế thì mỗi hướng, mỗi vùng như tôi nói thì nó là một vùng nhiệt. And when Vu created this, he created it with the window wall ratio, WWR, of 50%. Và khi mà anh Vũ dựng cái file này thì là theo cái tỷ lệ là kính trên diện tích tường là 50-50. So half of the wall is opaque brick with plaster or stucco, and the other half is single pane glass. Tức là ở đây thì chúng ta có cái kính đơn lớp chiếm 50% diện tích tường, còn lại là có tường gạch, có thể là chát vôi vữa thạch cao, vân vân. So the exterior zones are exchanging energy with the outside through the walls and the glass, and on the top floor through the roof. Thế thì như vậy chúng ta có thể thấy là cái trao đổi nhiệt nó xảy ra qua cái vách kính theo từng cái mặt ngang của tường và ở trên nóc tòa nhà nữa. And this zone is about 4 meters, 5 meters deep. 4 meters? 5.6, 5.6 meters. From 5 to 6, I don't remember. Somewhere, 5 or 6 meters from the wall into the inside of the zone. Thế thì ở đây chúng ta có thể thấy là cái vùng nhiệt ở trên mái nhà đấy thì nó cái chiều sâu của nó vào khoảng từ 5 đến 6 mét, tính từ cái mép ở ngoài gờ tường vào đến cái ranh giới của vùng nhiệt này. There's a fifth zone on each floor. It's called the core zone on the inside. It doesn't have any walls facing the exterior of the building and only has a roof on the top floor. Và ngoài ra ở đây thì chúng ta có một cái vùng mà chúng ta gọi là vùng nhiệt lõi, thì nó không có tường ngăn, nó chỉ có cái nóc, tức là cái tiết độ, cái cách, tức là cái giao nhiệt ở bên ngoài là cái mái ở trên thôi. A thermal zone. A thermal zone is important to the simulation program. The thermal zone is controlled by a thermostat or a controller somewhere in the room that adjusts the temperature and the humidity. Và ở đây chúng ta phải chú trọng đến cái khái niệm, tức là vùng nhiệt là như nào. Thì trong một vùng nhiệt thì chúng ta có cái thống nhất chung về ví dụ nhiệt độ, độ ẩm, vì nó được điều khiển nhiệt độ, độ ẩm bởi qua một cái bộ điều nhiệt mà chúng ta đặt ở trong phòng đây chẳng hạn. If you tried to simulate this building with only one zone on a floor, you would get incorrect results that would mix the loads from the south and the north. It would produce. Nếu như mà ở đây mỗi tầng chúng ta không chia thành những cái vùng nhiệt như thế này thì kết quả chúng ta sẽ không chính xác, nó sẽ bị lẫn với nhau.
So proper zoning is important. We will go through this in more detail in future classes. Thế thì cái việc mà chúng ta phân vùng chính xác và hiệu quả nó sẽ rất là quan trọng, và trong những cái lớp học, những khóa học tiếp theo chúng ta cũng sẽ nói rất kỹ về vấn đề này. So in each of the zones, we also have brought with it equipment in the zone, laptops, printers, and people. We have a certain number of people in each zone. Và đối với mỗi vùng nhiệt thì chúng ta có người ở trong vùng đấy, đúng không ạ, cũng phát nhiệt, rồi máy tính, rồi máy in, các loại thiết bị cũng đều thải ra nhiệt. And lighting. Each zone has installed lighting. The average installed lighting is 12 watts per meter square, just under 12 watts per meter square. Và đối với mỗi vùng nhiệt thì còn có chiếu sáng nhân tạo nữa. Và ở đây chúng tôi đưa ra cái tiêu chuẩn là 12 watt trên 1 mét vuông. So this is the SketchUp view of this model. Vu can take us into the OpenStudio view and go through the various parts of that. Do you want to do that, Vu? Thế thì ở đây là cái giao diện của công trình này qua SketchUp, và anh Vũ không biết là có muốn để trình bày cho mọi người xem là ở OpenStudio thì như thế nào không ạ? Tất nhiên rồi, nhưng mà đây tôi sẽ muốn nói thêm một chút nữa với các bạn là chia vùng nhiệt này. Bởi vì thông thường ở Việt Nam ấy, thì khi mà thiết kế một cái hệ thống điều hòa ấy, thậm chí chúng ta có thể phải làm rất là nhanh, trong vòng 2-3 ngày có thể ra được cái concept để thiết kế. Thế thì kỹ sư thì thông thường thì sẽ làm một cái vùng này là một vùng nhiệt. Đây là cái cách làm mà tôi gặp rất nhiều ở Việt Nam. Và cái vấn đề này khi mà anh ta chia ra như thế này xong thì anh ta sẽ lấy được một cái tải đỉnh của cái zone này. Sau đó thì phân bố đều tất cả những cái coi lạnh ở trong này. Và việc này sẽ dẫn đến cái việc là nó sẽ bị thiếu tải một cách rất là cục bộ. Đặc biệt là những cái vùng ở phía đông, phương tây này, và khi mà mặt trời quay như thế này chẳng hạn, thì là buổi sáng ở bên này sẽ bị thiếu tải. Sang đến buổi chiều thì phía bên này sẽ thiếu tải. Đấy là lý do rất quan trọng mà chúng ta phải chia theo cái dạng như thế này để xác định được là những cái vùng phía biên này nó thực sự là lớn hơn. Nó trong thực tế mô phỏng nó luôn luôn có cái công suất đòi hỏi là lớn hơn rất là nhiều so với cả bên trong này. Trong một số trường hợp thì tôi thấy là tổng công suất của cái cách chia như này so với cái cách chia mà giải đều ra thì nó có thể chênh nhau đến khoảng 10 đến 25%. Tuy nhiên là có thể về mặt đấy là về mặt cục bộ là như vậy, nhưng mà tổng của cái toàn bộ hệ thống có thể vẫn không đổi. Nhưng mà những cái coi lạnh ở trong các cái khu vực biên này thông thường là sẽ phải lớn hơn là khá nhiều. Còn ở trong lõi này thì nhỏ hơn so với cách chia thông thường mà chúng ta hay làm cho cả vùng. Thì các kiến trúc sư thì cũng rất là nên biết điều này, bởi vì là cái này là sẽ ảnh hưởng đến cái tiện nghi nhiệt ở bên trong công trình của chính các bạn, và các bạn nên kiểm soát xem là kỹ sư điều hòa thực sự đã làm như thế nào. Anh đưa chị mic cho chị Hoa. Chị chờ một chút lấy mic. Tức là kiến trúc sư chia vùng cho các cái không gian công năng khác nhau, còn đây là vùng nhiệt thì giữa chia vùng nhiệt với vùng không gian công năng nó tương tác với nhau, là mình bắt đầu từ không gian kiến trúc trước hay là mình bắt đầu từ không gian nhiệt trước? The thermal zone is typically facing one direction toward the sun, like south. This is all south. It doesn't have it also has one control of heating and cooling. One control. So in this zone, in this thermal zone, there could be a conference room, a open office, private offices with different lighting conditions, but the same thermal conditions. So you can have several spaces. You could have a conference space, a meeting space, a printing space, and office space in the thermal zone. There's a difference between a space and a thermal zone.
Okay? Vâng ạ, nói về phân vùng không gian và phân vùng nhiệt thì ở đây ví dụ như tôi nói về cái phân vùng nhiệt ở hướng Nam như thế này thì nó sẽ có một cái bộ điều nhiệt chung. Tuy nhiên nói về phân vùng không gian thì trong vùng nhiệt này có thể có một phòng hội thảo này, rồi là khu vực văn phòng này, rồi không gian mở vân vân. In the next sessions in November, we will demonstrate examples of this relationship. Thế thì trong cái khóa tập huấn vào tháng 11 thì chúng ta sẽ nói kỹ hơn về cái mối quan hệ giữa phân vùng không gian và phân vùng nhiệt. Vâng ạ, câu hỏi của tôi chính xác. Hang on, Joe, I need to interpret first. Vâng ạ, thưa anh Joe, thì câu hỏi của tôi không hẳn là như thế, mà ý của tôi là nếu như là kỹ sư, tức là kiến trúc sư và người thiết kế thì chúng ta bắt đầu từ thiết kế không gian trước hay chúng ta bắt đầu từ thiết kế vùng nhiệt trước? You need to do both the thermal zones and the architectural features at the same time to build the model. You can't do one without the other. Chúng ta phải làm cả hai cái cùng một lúc thì mới xây dựng được một mô hình phù hợp. Chúng ta không thể nào mà làm cái này cái kia tách biệt được. So if we went through building the model, the first thing we would do is have the floor plan with the zones, and then we would raise up the floors. It's not an either or. It's you need to do both of them. Thế thì ở đây ví dụ như chúng ta khi mà thiết kế công trình thì chúng ta phải thiết kế cả hai thứ cùng một lúc. Ví dụ như ngay cả chúng ta thêm bao nhiêu tầng, chúng ta bố trí như thế nào thì cũng phải cân nhắc cả phân vùng nhiệt và phân vùng không gian. So my response to your question is defining the thermal zone is part of defining the architectural features for the energy simulation program. Thế thì tôi nghĩ trả lời câu hỏi của chị thì khi mà chúng ta làm cái phần mềm mô phỏng này thì chúng ta phải xác định cái vùng nhiệt, rồi chúng ta cũng kết hợp vào đó là xem phân vùng không gian cụ thể như thế nào. It's an expanded way of the designer to think about how the building is built. Thế thì nó cũng là một cách thức mà bây giờ kỹ sư, kiến trúc sư phải nghĩ kỹ hơn, sâu hơn là xem chúng ta kết hợp những yếu tố như vậy thì sẽ xây dựng thiết kế như thế nào. Is that okay for now? Thế thì như vậy là câu hỏi đã giải đáp thỏa đáng chưa ạ? Ít nhất là cho tới lúc này. Mọi người có ai còn thắc mắc không ạ? Anh có thể đưa mic cho chị không? Chị đứng lên tức là có câu hỏi. Thông thường là ví dụ mình được ra một cái đầu bài kiến trúc, có một cái mảnh đất, mình có hướng đất, xong mình có các công năng. Đầu bài của mình thường là như thế. Ví dụ như là miếng đất của tôi 1.000 m². Anh chỉnh mic của em tại vì không ví dụ như là miếng đất của tôi 1.000 m², tôi được ra một miếng đất 1.000 m². Hướng thì theo cái bản đồ đã cho. Thế sau đó thì chủ công trình nói rằng tôi muốn xây một cái tòa nhà 7 tầng. Thế trong đó 7 tầng như thế với 3 tầng hầm chẳng hạn. Thế và trong đó thì các tầng trên đều là lớp học, thêm một cái thư viện, thêm một cái phòng làm việc cho giáo viên và thêm một cái phòng ví dụ như căng tin cho học sinh. Thế thì với những cái nhiệm vụ thiết kế đầu tiên như thế thì người kiến trúc sư bắt đầu mới chọn là cái chỗ nào là chỗ phù hợp để thư viện, cái chỗ nào là chỗ phù hợp để làm phòng giảng viên uống nước. Thì cái đấy nó sẽ khi mình định hình cái đầu óc của mình thì mình phân vùng, mình chọn cái vùng thích hợp để cho cái công năng thích ứng đó, thì mình phải link luôn cái nhiệm vụ để lấy cái phần nhiệt tốt nhất vào. Ví dụ khu thư viện thì phải là khu không phải là khu ánh sáng chiếu thẳng vào sách thì nó sẽ hỏng sách chẳng hạn, thì mình chọn cái vùng nào lúc bấy giờ. Thì tôi rất là muốn là các giảng viên nói cái quá trình thiết kế đấy thì nó mới hữu dụng với cái việc là như thế nào là việc mình thiết kế vừa công năng và vừa nhiệt cùng một lúc. I think all these design issues are very important, but today, right now, we're starting with a simple building facing an existing direction, and we want to teach these people how to simulate this simple building. We can then begin to address all the design issues later in the day. Vâng ạ, thế thì thưa với các anh chị là mục tiêu ngay tại lúc này đây là chúng ta bắt đầu với một cái tòa công trình rất là đơn giản như thế này với mục đích là học cách mô phỏng. Thế còn những vấn đề về thiết kế như là chị đã nói thì về phần sau trong ngày hôm nay thì chúng ta cũng sẽ nói, nhưng trước chúng ta cứ học mô phỏng từ công trình đơn giản này đã.
For example, Vu could take this building and rotate it very quickly, but we don't want to do that right now. We want to take the simple building and simulate it. Then we begin to change it. Ví dụ như ngay bây giờ thì anh Vũ có thể chỉ cho các quý vị rất là đơn giản là chúng ta quay hướng tòa nhà này như thế nào. Nhưng mà bây giờ chúng ta chưa làm thế vội, chúng ta cứ lấy tòa nhà theo hướng này đơn giản như thế đã, và rồi về sau chúng ta học những cái phức tạp sau. I want to stress that right now, our learning objective is to get everybody in this room to understand how to open OpenStudio, how to start it, how to bring in an existing file, open the existing file, look at it, and then start an energy simulation for that file. That's our main objective. Cái nhiệm vụ của chúng ta rất là đơn giản là như này thôi. Tôi muốn mọi người mở được OpenStudio lên, tải cái file này về, và sau đó chúng ta chạy mô phỏng năng lượng dựa trên cái công trình này, được chưa ạ? Once we do that, once that each of you understand how to open a file and then simulate it, we can then begin to change the file and address all of your interests. Và một khi mà chúng ta đã làm xong cái bước đầu tiên, đấy là chúng ta mở được, tải được, chạy được mô phỏng năng lượng, thì sau đó chúng ta có thể là thay đổi những cái đặc tính, ví dụ như là chị Thoa vừa nói về thiết kế đấy ạ, nhưng phải có cái bước đầu tiên đã. But the minimum learning objective here is to open the file that Vu has created and to simulate it and see the results. So Nhưng ít nhất mục tiêu tối thiểu của chúng ta là phải mở được cái file lên, chạy được mô phỏng năng lượng và xem là kết quả chúng ta thu được sẽ là như thế nào. So Vu is now going to go to the OpenStudio list of activities and walk you through that. Thế thì bây giờ anh Vũ sẽ chỉ cho chúng ta một danh sách những cái bài tập nhỏ mà chúng ta sẽ phải thực hiện với OpenStudio. Over here is an icon for OpenStudio. Chúng ta thấy ở đây là một cái command cho OpenStudio đấy ạ, ngay cái nút này ạ. So OpenStudio and SketchUp are integrated here. Thì chúng ta có cả OpenStudio và cả SketchUp gọi là tích hợp ở đây. I need to see the pointer. There. Cái pointer của em đâu? Yes. Bây giờ thì các bạn có thể bấm vào cái nút này để mở cái giao diện của OpenStudio ra. Thì các bạn lên được cái màn hình này. Một số bạn thì SketchUp plugin có vấn đề thì các bạn có thể mở trực tiếp phần mềm OpenStudio và nó sẽ hiện ra cái này. Thì những bạn nào làm tắt như vậy thì sẽ vào File và Open ở đây và mở cái baseline model ra. Mọi người có cần phải đi chậm lại không ạ? Có cần giảng viên đi chậm lại không ạ? Lên đấy, lên đấy. Cho toàn màn hình. Slow. Đúng rồi đấy. Mở ra đến đây cái đã. Cứ mở ra đến đây đã. Anh có vấn đề gì ạ? Anh phải chạy lại này. Yours? He just reboot his computer. Right here. Wait. Hanoi. So all of them have the Hanoi weather. Tất cả mọi người có cái file về dữ liệu thời tiết của Hà Nội không ạ? Looks like they do. There's a D. Basic.
There's a problem here. Anh Phong ơi, bác sĩ cần anh có mặt tại đây. Or it's stuck. Sometimes. This is transferred. This is affected by virus. That's what Phong said just now. Sometimes on my computer, which doesn't have viruses, sometimes OpenStudio will not start and I have to redo it to get it to start. So. Vâng, và ngay cả máy của tôi chắc chắn không có virus thì nhiều khi OpenStudio nó cũng không chạy được và tôi lại phải khởi động lại, tức là chạy lại. Are you ready? Okay. Yeah, we're fine. We'll take a break. We're having problems. Bạn nên chọn nhưng mà nó sẽ lên. Yes. So I think you should have them run. Yeah. Okay. Bây giờ chúng ta Let's have them go and run. Giờ chúng ta có một cái thao tác rất quan trọng là chúng ta phải chọn được cái file thời tiết. Thì tạm thời là chúng ta sẽ bấm vào cái nút ở đây. Vì mỗi máy nó sẽ có một cái file thời tiết khác nhau. Các cái thư mục nó khác nhau tùy vào cái việc các bạn để nó ở đâu. Cái thao tác này thì chúng tôi không thể setup sẵn được nên là các bạn bấm vào đây. Ở trong cái thư mục ban nãy của các bạn ấy thì thường là sẽ có một cái file thời tiết copy sẵn. Thì ví dụ như trong máy tôi thì nó đang để đây là một cái thư mục cá nhân cho nên là các bạn sẽ phải tự đi tìm cái thư mục ban nãy các bạn copy để nó ở đâu và sau đấy thì chọn một cái file FPW như tôi đang thấy ở trên hình. Đã vào được một file. Mọi người có tìm được file thời tiết không ạ? Có ai không tìm được file thời tiết không ạ? Có ai không tìm được thì giơ tay lên ạ. Thực ra nó sẽ có một cái file ở đây nhưng mà trong này là có sẵn rồi. Thực ra trong cái thư mục ban nãy nó sẽ có bấm vào đây thì nó sẽ hiện ra, tức là cái này nó một cái file khác nữa. DDI đây, cái này thì cái file đây nó giúp tôi quyết định sizing hệ thống điều hòa, xác định là bao nhiêu. Thì không, nó sẽ không hiện cái chương trình này thì cái file này nó không hiện lên rất đều. Nó đọc vào cho nó lưu luôn vào đây là xong. Yes. Okay. Okay. Yeah, I have. Tất cả mọi người đã mở được file chưa ạ? Đã mở được file thời tiết chưa ạ? If you have Hanoi weather, the next step. Nếu mà các bạn làm được rồi ấy, thì tôi xin chú thích một chút, tức là đối với cái giao diện của OpenStudio ấy có rất nhiều cái tab, và cái tab mà chạy từ trên xuống dưới đấy là cái gọi là cái quy trình làm việc của các bạn. Các bạn cứ chạy từ trên xuống dưới thì đến cái gần cuối cùng ấy, sẽ là cái phần để chạy mô phỏng, còn cái dưới cùng nữa là để xem kết quả. Thì chúng ta sẽ đi qua xem nhanh một chút một vài cái tab ở đây, có một vài cái tab rất quan trọng. Em đấy là đi từ trên xuống dưới, còn đi từ trái sang phải thì có nghĩa là các bạn đi sâu vào các cái chi tiết để mà khi mà chúng ta làm mô phỏng có thể nói là ở các cái cấp độ khác nhau thì các bạn sẽ điều chỉnh các cái chi tiết đấy cho nó phù hợp với cái công trình của các bạn. Thì ở đây cái tab thứ hai thì nó tên là schedule, tức là một cái lịch làm việc của công trình. Thì ở đây
Đầu tiên thì chúng ta có thể thiết lập những cái vấn đề về lịch làm việc. Thì đây là một cái rất là nhanh gọn, và để mà đi sâu hơn vào trong xem xét các cái chi tiết ấy thì ta sẽ Do we not need to do this? We assume these. We don't need to change them. Can we do the detail after the we will change the material and glazing so that I talk it right. first thing we do is simply run? Như vậy thì bác ấy muốn là chúng ta sẽ chạy cái nhà đấy trước, mô phỏng trước để mà xem cái kết quả của nó, sau đó chúng ta sẽ quay lại để sửa chữa sau để xem cái thay đổi nó ảnh hưởng như thế nào. Thì chúng ta chạy xuống hẳn cái tab ở gần dưới cùng này. Đây, cái tab ở dưới cùng này, cái chỗ con chuột ấy. Khi mà các bạn bấm nút Run thì chương trình nó sẽ tự động nó đi tìm các cái phần Energy Plus, tức là cái phần tính toán ở bên trong, tức là các cái công cụ của phần mềm. Nó sẽ tự động một lúc, sau đấy thì nó sẽ chạy. Okay. So at this point, we can take a break, and after the break, we can come back and see how we did. Thế thì các bạn nào mà đã bấm được nút là chạy chương trình rồi, chạy mô phỏng rồi thì có thể ra ngoài nghỉ ngơi, uống trà, cà phê, và sau đó 15 phút nữa chúng ta sẽ quay vào để xem là kết quả chạy chương trình như thế nào. Cứ để nó chạy, cái này nó phải chạy khoảng 10 phút đấy. Bây giờ ra nghỉ giải lao cà phê. Nhưng mà bây giờ anh ấy không có phụ cài đây rồi. Lúc này có phụ cài USB thì cắm vào nó bị virus để toi luôn rồi. Ở Win 10. Bây giờ em thử khởi động lại máy này em nào. Thử khởi động lại máy này, cắm cái USB này vào. Vâng, ok. Bây giờ khởi động bằng cái USB này đi. Có khởi động bằng USB được không? Em restart lại đi đã trước khi cắm nó lại to luôn một phát nữa. Cái này màn hình cảm ứng à? Hay rồi. Có tháo được cái này ra không? Không, này xoay 360 rồi. Em khởi động lại đi. Khởi động em nút nào để khởi động bằng em? Không biết. 1 2 bút. Có máy lấy cậu xe đi được rồi. Vâng, không có gì đâu. Không bị. Máy không kẹo lắm.
đã thực hiện cái chạy mô phỏng xong rồi thì ở xuống phía dưới này bấm vào cái nút. Joe, is that the one that you're clicking? No, no. The icon that I was clicking is right here. Bấm vào cái nút ở dưới cái thanh đang có chấm đỏ ở đây ạ. Và Now sẽ hiện lên cái giao diện này. The icon that we were doing the weather is up here. We then went down to do the simulation here. And when the simulation finished, we click this and we get this report. Vâng, như vậy thì chúng ta thấy là bấm cái nút ở trên kia để chạy mô phỏng. Và khi mô phỏng xong rồi, chúng ta bấm cái nút ở dưới cùng để ra kết quả như thế này. These are just the two standard summary reports. There are many, many, many reports we could look at. Và đây chỉ là hai cái báo cáo cơ bản trong số rất nhiều báo cáo mà chúng ta có thể xem xét đến thôi ạ. Anh Vũ can show quickly just the list of those reports. Và anh Vũ có thể cho chúng ta thấy là danh sách tất cả các báo cáo như thế nào. If you pronounce Vu's name's right, you will call him Boops. Vũ. Đây là cái báo cáo về sử dụng năng lượng theo tháng. Thế thì có một cái con số nữa mà rất quan trọng với cái kỹ sư điều hòa. Và nó cũng quan trọng với cả kiến trúc sư, bởi vì là cái con số đấy thì nó quyết định là kích thước của hệ thống như thế nào. Thì chúng ta có thể vào chi tiết hơn một chút để trong mở cái nút này thì nó sẽ có thêm một cái là Energy Plus Result. Các bạn thử vào đây xem. But right now we're just looking at the summary results. Vâng, bây giờ thì chúng ta chỉ xem là cái kết quả tóm lược thôi ạ. So you have Ai vào đến đây chưa ạ? Có ai chưa vào được đến đây không ạ? Ai chưa vào được đến đây thì giơ tay lên ạ. They are all at this step. Bây giờ chúng ta kéo xuống dưới một chút. And so you drag down a little bit. Thì đến một cái chỗ mà nó hiện lên cái link màu xanh như thế này. Where you see a list of reports with the blue link. You can spend days looking at these reports. Yeah. Còn riêng về cái báo cáo, tất cả những cái báo cáo này để mà xem hết thì có thể phải mất đến mấy ngày cơ ạ. Thực ra những cái tham số ban đầu rất quan trọng thì nó nằm ở cái HVAC sizing đây. Nó quyết định đến chi phí của hệ thống điều hòa rất lớn, và kỹ sư điều hòa thì sẽ dùng cái này để phân tải cho công trình. Và các bạn sẽ nhìn thấy cái sự khác biệt giữa cái chuyện là phân tải theo 5 cái vùng như thế này, 5 vùng biên, vùng lõi, so với cả cái phân tải thông thường sẽ khác nhau rất là nhiều. Các bạn bấm vào cái nút này chưa? HVAC sizing. Bấm vào cái dòng này. HVAC size. No, Vu, we want to let Mac do the HVAC portion. Let him do it. Let's stay on the walls and windows for now. Dạ vâng, thưa các bạn, thì chút nữa đây thì anh Mac Wallace sẽ đi vào chi tiết với chúng ta về phần tóm lược phân vùng điều hòa thông khí. Thế còn hiện nay thì chúng ta chỉ tập trung vào các khía cạnh, ví dụ như là cái đặc tính tường, trần, nhà vân vân. So we simply want to look now at the summary results. Let's go back to the summary results. Thì bây giờ mời các bạn quay trở lại về phần kết quả tóm lược ạ. Yeah. And the first summary result is the monthly graphic of the heating, cooling, lights, equipment and fans. Và cái biểu đồ đầu tiên, biểu đồ hình cột ở đây thì chúng ta thấy là cho thấy điện năng tiêu thụ hàng tháng phân ra thành từng mục đích sử dụng, ví dụ như là sưởi ấm, làm mát, điện, thiết bị, vân vân. And below that we have monthly data and the total for the year for the various loads that are shown graphically here. We have the numbers for heating, cooling, interior lighting, interior equipment and fans. These are the components. Thế thì ở trên này là chúng ta có biểu đồ minh họa rồi, còn ở dưới này chúng ta thấy là các cái số liệu cụ thể của cái biểu đồ này được chia ra làm cái điện sưởi ấm, điện làm mát, điện chiếu sáng bên trong công trình, rồi là điện do các thiết bị bên trong công trình tiêu thụ và quạt.
These numbers that come out of the program are in kilowatt hours for the building. We could divide by the building area, the square meters of building area, and get kilowatt hours per meter for the year. Và như vậy thì ở đây chúng ta có cái điện năng tiêu thụ phân thành từng mục đích cho từng tháng và cho cả năm là ở bên cột bên này. Thế còn đơn vị của điện năng tiêu thụ thì chúng ta cứ có kWh. Nếu như chúng ta muốn thì có thể lấy tổng mức kWh chia cho diện tích sàn. Thì như vậy chúng ta sẽ ra được là cái điện năng tiêu thụ trên 1 mét vuông. So you might want to write down on you, we're not seeing it on the screen, but the next row down is the total for the year for the building. Thế thì ở đây chúng ta không thấy ở trên màn hình này, nhưng mà nếu các bạn cứ kéo xuống nữa thì sẽ thấy là tổng mức tiêu thụ cho cả công trình trong cả năm. And you might write that down on a piece of paper because we're going to change the building and do another simulation. Thế thì nếu như các bạn muốn thì có thể ghi lại cái này ra giấy riêng để lưu lại, chút nữa chúng ta so sánh đối chiếu. Thế còn bây giờ tôi muốn làm một cái phép mô phỏng khác. What's the number? It's over here. Or actually, it's best to have a printer. So you can print this out. You want to keep it? It doesn't matter. What's the number? You mean the total number? Total number. Anh Okay. Okay. 265,984. Okay. Tức là chúng ta có 265 MWh. 266 MWh. Baseline. Chuyển thành 1.000 thành mega. If my eyes are right, 265,984 kilowatt hours. Okay. So Vu, let's change something. You want to change the glass or the? Okay, we change the glass here. Or the window wall ratio. Glass then lighting. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ thay đổi một số đặc tính, ví dụ như là đặc tính của kính, Do one, hay là change đặc tính it, của run, chiếu sáng qua and do cửa sổ. Thì các bạn quay trở về cái tab mà nó dùng để nằm ở đây, Where you can change construction. the specifications of the materials. Cái tab thứ ba từ trên xuống ạ. Tab thứ ba từ trên xuống. Which tab? The third tab from top. The third one from top. This tab. Cái tab thứ ba từ trên xuống ạ. Thế ở cái tab, ở cái construction set, tức là cái tab đầu tiên ở trên cùng ấy, thì các bạn sẽ thấy là đây nó quy định các cái loại vật liệu dành cho các cái thành phần của ngôi nhà, cái tường, sàn, mái. Anyone need help? Mọi người làm được chưa ạ? Có ai cần phải giảng viên đến để trợ giúp không ạ? Okay. Fine. Okay. Nên đi sâu hẳn vào trong cái tab trong cùng để mà chữa cái vật liệu. Okay. Thì chúng ta sẽ vào cái tab trong cùng là vật liệu. Thì vào cái Simple Glazing System, Window Material. Thì hiện giờ chúng ta đang có cái hệ số che nắng SHGC đấy. Chính là cái con số mà chúng ta nói đến rất nhiều trong các cái đào tạo về thiết kế công trình ở Việt Nam, ở khí hậu nhiệt đới. Thì đây là cái hệ số cực kỳ quan trọng. Các bạn chuyển được hết chưa? Hệ số SHGC này là hệ số hấp thụ nhiệt từ mặt trời ạ. Nhớ là phải bấm vào cái vật liệu ở bên dưới, cái thứ tư ấy, là cái Simple Glazing System thì nó mới hiện lên được.
Cái chúng ta nói là cái simple glazing system đấy là cái bố trí kính cửa sổ đơn lớp ạ. This data. Thế thì cái hệ số, ba cái hệ số này ấy, thì nó, cái đầu tiên thì mô tả đến cái hiện tượng là dẫn nhiệt từ bên ngoài do chênh lệch nhiệt độ bên trong bên ngoài và trong nhà. Cái hệ số thứ hai nói đến vấn đề là nhận cái nhiệt bức xạ mặt trời trực tiếp đi xuyên qua kính. Và cái hệ số này ở khí hậu Việt Nam thì theo tôi là nó đóng vai trò quan trọng nhất. Còn cái hệ số ở cuối cùng ấy là hệ số mà xuyên ánh sáng nhìn thấy có thể đi qua được kính, thì ở đây đang là 0,4. Và cái hệ số này thì ảnh hưởng đến việc là chúng ta tận dụng ánh sáng tự nhiên có tốt hay không. Thì để mà thay đổi các cái yếu tố về nhiệt ấy, thì cái hệ số U factor với cả solar heat gain coefficient thì các bạn có thể lấy được trực tiếp từ các nhà sản xuất kính. Họ sẽ cung cấp cho các bạn để các bạn thậm chí là có một cái list rất là dài các cái sản phẩm, và các bạn sẽ chọn cái kính và đưa vào trong cái phần mềm bằng cái ô này. Hiện tại thì tôi đang để cái kính này 0,58 và 0,55 cho hai hệ số này, có nghĩa là một cái kính đơn rất là phổ biến ở Việt Nam, và với hệ số xuyên sáng, hệ số xuyên bức xạ nhiệt là 0,55 và hệ số dẫn nhiệt là 0,584. Và chúng ta sẽ chữa lại một chút, coi như là chúng ta có một cái loại kính có thể nói là tốt hơn. Các bạn có thể đổi được cái số này thành 2. 2 này tương ứng với cả cái kính 2 lớp, là một lớp ngoài và một lớp trong, ở giữa có không khí. Và cái hệ số quan trọng nhất chúng ta sẽ chữa lại là 0,25. And the visible transmission? No, the transmission is down the bottom. I know. Hệ số mà truyền ánh sáng nhìn thấy ở trong cái mô phỏng này thì chúng ta sẽ về cơ bản là sẽ không nhìn thấy sự khác biệt, nên tạm thời chúng ta không cần phải thay đổi trong cái kết quả. Chúng ta tạm thời không mô phỏng chiếu sáng tự nhiên ở trong cái mô phỏng này. Mọi người đã làm được chưa ạ? Có ai chưa làm được không ạ? Ai chưa làm được thì các bạn cứ mạnh dạn giơ tay nhé. Very difficult. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xoay sang cái tab ở gần cuối cùng để cho nó chạy lại từ cái bước ban nãy. This is very good glass, very expensive. Những cái thông số này cho thấy là đây là kính chất lượng rất là tốt và cũng có nghĩa là rất là đắt ạ. Are there any questions about choosing this glass? Lựa chọn cái kính như này, mọi người có câu hỏi? I would have, yes. Em muốn hỏi là ví dụ như là các cái diện tường khác nhau ấy, thì mình muốn lựa chọn kính khác nhau thì có đáp được không ạ? Diện tường khác nhau ấy? Tức là các hướng khác nhau ấy, thì mình muốn như này là đang đặt chung. You should be able to do that. Yes. Cái này chắc chắn là làm được, và nó sẽ gọi là hard assign, tức là cái này là assign theo một tập hợp. Còn khi mà chúng ta chọn từng cái kính một và gắn riêng cho nó thì vẫn có thể làm được. Có ai có câu hỏi nữa không ạ? Any other questions? We have gone from a typical single pane tinted glass in Vietnam, 0.55 shading coefficient, to a very good double pane low emissivity glass with a high visible transmission. This is very good glass.
Vâng ạ, thế thì như vậy ở đây chúng ta có thể thấy là từ cái mức cơ sở của chúng ta, tức là chỉ có kính đơn lớp hấp Okay. thụ nhiệt có chiều thêm một chút, bây giờ chúng ta chuyển sang kính Okay. đôi lớp rồi là có cái hấp thụ Can nhiệt, we scroll down cái to hệ số hấp thụ nhiệt ít và cái khả năng chiếu sáng xuyên thấu thẩm thấu qua kính thì cũng vẫn giữ nguyên, Okay. thì chất lượng được tăng tiến lên khá là nhiều. 179938. Chúng ta sẽ thấy là cái tổng mức điện năng tiêu thụ bây giờ chỉ còn là 179 MWh một năm. 180 MWh một năm. %. Tức là cắt giảm được 35% lượng điện năng tiêu thụ. Somebody do the calculation. I'm just guessing in my head. Tôi cũng chỉ đoán thôi chứ chưa biết con số chính xác có phải là ra như thế hay không. 30%. 30. Okay. So you're seeing one change of going from a typical single pane glass to a very high quality double pane glass. Thế thì như vậy chúng ta thấy là chỉ thay đổi một loại vật liệu thôi, tức là thay từ kính đơn lớp có cái hệ số hấp thụ nhiệt cao sang kính đôi lớp và có hệ số hấp thụ nhiệt thấp là đã tiết kiệm được 30% điện năng trong một năm rồi. If you wanted to get a similar result at lower cost, you could go to a single pane glass with a lower SHGC of 0.4 and add in external shading to get the same percent reduction. Còn nếu như chúng ta muốn có một giải pháp mà chi phí hợp lý hơn thì chúng ta có thể là vẫn dùng kính đơn lớp nhưng chúng ta có hệ số hấp thụ nhiệt thấp hơn, ví dụ từ 0.5 xuống còn 0.4 chẳng hạn. Rồi chúng ta có thể là lắp đặt những cái mái che nắng ở bên ngoài cửa sổ. So this is our first phase of learning objective. We wanted to take you through the process of loading the baseline file, changing and running the energy simulation, changing something in the file, changing one thing, running the simulation again, and looking at the results. So you can do many things. You can change the glazing, you could add external shading. We will do more this afternoon, but right now we're going to switch to the air conditioning side. Vâng ạ, thế thì cái bài tập vừa rồi thì chúng tôi đã hướng dẫn cho các bạn là làm thế nào chúng ta tải được file mô hình cơ sở vào trong máy của chúng ta, chạy được trên phần mềm OpenStudio, chạy được mô phỏng năng lượng ban đầu, thay đổi một số đặc tính và sau đó chúng ta chạy lại một cái mô phỏng thấy kết quả khác biệt, đúng không ạ? Thế thì bây giờ chúng ta sẽ tạm thời dừng cái phần mô phỏng với mô hình cơ sở tại đây. Buổi chiều nay chúng ta sẽ làm nhiều hơn về việc thay đổi những đặc tính cụ thể như thế nào. Còn bây giờ thì sẽ chuyển sang phần điều hòa thông khí. So far, to this morning, we've been looking at the architectural features. Now we look at the engineering features. Thế thì từ buổi ban đầu giờ sáng đến bây giờ thì chúng ta đã xem xét tất cả những cái đặc tính về mặt kiến trúc thiết kế. Thế còn bây giờ chúng ta sẽ sang những cái đặc tính về mặt kỹ thuật. You may need to. I have some solution. Now, is the battery okay? I'll get the laser. 30 seconds, or maybe an hour. Why don't I just shoot off? So you need to pull that part. We're going to meeting things up.
Yeah. Cái đọc luôn cả 9 số 1 đến 5 1 đến 7, 4, 8, 3, 6, 7. Lâu quan tâm We are going to look at the HVAC systems now. And what we're going to do is we're going to use the simplest way to enter an HVAC system in OpenStudio for this first lesson. Vâng, ở đây thì chúng ta sẽ đi vào phần về hệ thống điều hòa thông khí và chúng ta sẽ sử dụng cái mô hình đơn giản nhất để mô phỏng. So we'll go select systems that are easily found in OpenStudio, and we won't go to a lot of detail, but there is a lot of detail available to us. Thế thì ở đây chúng ta sẽ đi vào chọn những cái đặc tính đơn giản thôi. Mặc dù là trong OpenStudio thì chúng ta có rất là nhiều chi tiết chúng ta có thể lựa chọn, nhưng vì mục đích cho ngày hôm nay chúng ta chỉ làm những chi tiết đơn giản. Does everyone still have the baseline building is what we were on a minute ago? Is it still open on everyone's screen? Máy tính của chúng ta là vẫn mở cái file về mô hình cơ sở đúng không ạ? I gave you many files of many different type of systems, and we'll try to run those to make sure you have those when you go home. But since you've got the baseline building open, we'll start with the system that you have loaded there, just to make it easy for